Bạn cẩn thận xé một gói hạt giống đắt tiền mới mua về. Bạn háo hức trộn đất, nâng niu, gieo từng hạt xuống chậu và đều đặn tưới tắm cho chúng mỗi ngày. Nhưng 1 tuần, 2 tuần, rồi cả tháng trời trôi qua, luống đất của bạn vẫn phẳng lì, im lìm, không có lấy một mầm xanh nào nhú lên. Sự kiên nhẫn cạn kiệt. Bạn lấy ngón tay bới thử lớp đất lên để tìm kiếm, và thứ bạn thấy là những hạt giống, nếu không khô quắt lại thì cũng đã mềm nhũn, bị hỏng và bốc mùi chua lét. Cảm giác lúc đó thực sự rất tệ. Tiền mua một gói hạt giống có thể không đáng bao nhiêu, nhưng cái tiếc nhất là công sức bê vác đất đai, tiền mua phân bón và sự hụt hẫng sau bao nhiêu ngày chờ đợi mòn mỏi. Rất nhiều người chọn cách tự an ủi bản thân, đổ lỗi cho việc mình không mát tay hay không có duyên trồng trọt. Nhưng sự thật là thực vật không quan tâm đến bàn tay của bạn. Việc một hạt giống nảy mầm là một quy trình vật lý và sinh học chính xác tuyệt đối. Nó tuân theo những định luật khắt khe của tự nhiên. Nếu bạn làm đúng, nó buộc phải nảy mầm. Nếu bạn làm sai, nó sẽ bị thối và hỏng. Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau lật tẩy 9 sai lầm chí mạng khiến hạt giống của bạn từ chối nảy mầm. Đây là những lỗi mà 90% người mới làm vườn tại nhà phố, sân thượng hay ban công đều mắc phải. Hãy cùng cô ba đếm ngược và nhẩm xem trong 9 lỗi này, bạn đã và đang vướng phải bao nhiêu lỗi nhé. Chỉ cần khắc phục được chúng, tỷ lệ gieo hạt thành công của bạn sẽ tiến gần đến mức 100%. Được rồi, bắt đầu thôi nào. Sai lầm số 1, gieo hạt sai độ sâu. Đây là nguyên nhân số 1 khiến hạt giống bị hỏng ngay dưới lòng đất. Khi bạn gieo hạt quá sâu, hạt vẫn nảy mầm, nhưng nó sẽ dùng cạn kiệt chút năng lượng dự trữ cuối cùng để bò lên và gục ngã trước khi kịp nhìn thấy ánh mặt trời. Có một quy tắc vàng trong nông nghiệp: độ sâu lấp đất chỉ được phép bằng 2 đến 3 lần đường kính của chính hạt giống đó. Ví dụ, với những loại hạt nhỏ li ti như hạt bụi, điển hình là hạt hoa 10 giờ, hạt tí tô hay hạt é, bạn tuyệt đối không được lấp đất. Chỉ cần rắc đều trên mặt luống, sau đó dùng bình xịt phun sương nhẹ nhàng để hạt bám vào đất là đủ. Với những loại hạt phổ thông như hạt rau cải, rau dền, xà lách, bạn chỉ cần phủ một lớp đất cực mỏng khoảng nửa cm. Chỉ khi gieo những hạt to như hạt bầu, hạt bí, hạt mướp, bạn mới chôn sâu khoảng 1 đến 2 đốt ngón tay. Thêm một lưu ý quan trọng: khi tưới nước cho hạt mới gieo, bắt buộc phải dùng bình xịt phun sương hoặc vòi sen lỗ hạt sương. Việc bạn dùng ca dội nước ào ào sẽ làm hạt bị trôi, dồn vào một góc hoặc làm nén chặt bề mặt đất, tạo thành một lớp vỏ cứng như trát xi măng khi khô lại, khiến mầm non không thể nào đội đất chui lên nổi. Sai lầm số 2, đất quá khô hoặc quá sững nước. Hạt giống cần nước để ra mầm, nhưng lượng nước bao nhiêu là đủ? Nhiều bạn trồng rau trong thùng xốp nhưng quên đục lỗ thoát nước dưới đáy hoặc đục quá ít. Sợ hạt thiếu nước, ngày nào bạn cũng xách nước lên, dội thật đẫm. Hậu quả là phần đáy chậu biến thành một vũng bùn lầy. Khi đất sũng nước, toàn bộ các lỗ hổng không khí trong đất bị nước lấp kín hoàn toàn. Lúc này, hạt giống bị ngạt thở, nó buộc phải hô hấp yếm khí. Quá trình hô hấp thiếu oxy này sẽ sinh ra cồn và khí CO2. Kết quả là hạt tự lên men và thối rữa từ bên trong. Đó là lý do khi bới đất lên, bạn ngửi thấy mùi chua. Ngược lại, nếu đất quá khô, phôi hạt không thể trương nở. Cách kiểm tra độ ẩm lý tưởng nhất là bạn dùng tay bốc một nắm đất lên, bóp chặt lại. Nếu nước rỉ ra qua kẽ tay, đất đang quá úng. Nếu mở tay ra mà đất tươi lả tả, đất đang quá khô. Đất chuẩn là khi bóp lại thành cục, nhưng đụng nhẹ ngón tay vào là đất vỡ tơi ra. Sai lầm số 3, đất bí khí, thiếu sự thông thoáng. Liên quan chặt chẽ đến nước chính là oxy. Quá trình nảy mầm là lúc hạt giống cần hô hấp, cần thở mạnh nhất trong suốt cuộc đời của nó. Nhiều bạn có thói quen ra vườn đào đất thịt, nước sét đặc quánh mang về gieo hạt, sau đó nén thật chặt tay với suy nghĩ làm vậy cây mới vững. Hoặc có bạn mua các bao đất sạch bán sẵn ngoài tiệm, nhưng thực chất bên trong toàn tro trống mịn
và xơ dừa bết dính chưa được xả chát. Cả hai loại đất này đều bóp nhẹt hạt giống vì chúng không có kẽ hở chứa oxy. Hãy luôn nhớ, đất hạt không cần quá nhiều phân bón hay dinh dưỡng, nhưng bắt buộc phải cực kỳ tơi xốp. Bạn hãy tự trộn đất nền với thật nhiều đá perlite, trấu hung nguyên cánh hoặc mụn xơ dừa đã xử lý sạch. Một nền đất xốp sẽ tạo ra vô số đường ống thở li ti, giúp hạt hô hấp khỏe mạnh và rễ con đâm xuyên qua dễ dàng. Sai lầm số 4. Khung phá về trạng thái ngủ đông của hạt. Đây là một lỗi kỹ thuật kinh điển mà ngay cả những người trồng rau lâu năm đôi khi vẫn quên mất. Nhiều loại hạt được mẹ thiên nhiên ban cho một chiếc áo giáp quá cứng để bảo vệ phôi vượt qua mùa đông khắc nghiệt. Điển hình và gây ức chế nhất ở Việt Nam chính là hạt ngò riết, hay còn gọi là rau mùi. Cái viên tròn tròn màu nâu mà bạn mua thực chất không phải là hạt, nó là phần vỏ chứa 2 hạt con bên trong. Nếu bạn cứ thế rắc cái vỏ tròn đó xuống đất, mầm cây sẽ phải vật lộn rất lâu, tốn rất nhiều năng lượng mới đổi nứt được lớp vỏ sừng đó. Đôi khi nó kiệt sức và ra đi trước khi thoát ra ngoài. Bí quyết cực kỳ đơn giản. Trước khi ngâm, hãy đổ hạt ngò rí lên một mặt phẳng như thớt gỗ. Dùng cán dao hoặc chai thủy tinh chà và ép nhẹ cho viên tròn đó nứt làm đôi. Chỉ một động tác tốn đúng 10 giây này, bạn sẽ rút ngắn được 10 đến 15 ngày chờ đợi mòn mỏi. Với các loại hạt vỏ siêu cứng khác như mướp đắng hay còn gọi là khổ qua, người trồng chuyên nghiệp thậm chí còn dùng đồ bấm móng tay để bấm nhẹ một chút ở mép hạt, tạo đường cho mầm chui ra dễ dàng. Sai lầm số 5. Hạt bị thiếu ẩm trước khi gieo. Đa số hạt giống khi nằm trong gói đều ở trạng thái ngủ sâu và cực kỳ khô ráo. Để bắt đầu thức giấc, nó cần hút một lượng nước bằng 25 đến 50% trọng lượng cơ thể. Với những loại hạt có vỏ dày như rau muống, mồng tơi, bầu bí, nếu bạn lười ngâm mà gieo thẳng xuống luống đất khô, lớp vỏ sừng của nó không thể ngậm đủ nước để kích hoạt phôi bên trong. Đó là lý do ông bà ta truyền lại quy tắc ngâm hạt 2 sôi 3 lạnh thần thánh. Thực chất, nhiệt độ của nước pha theo tỷ lệ này sẽ rơi vào khoảng 45 đến 50 độ C, hơi ấm ấm, giống như nước tắm em bé. Việc ngâm hạt trong nước ấm từ 2 đến 6 tiếng tùy loại hạt sẽ mang lại 2 lợi ích khổng lồ. Thứ nhất, nó tạo ra một cú sốc nhiệt nhẹ, làm lớp vỏ cứng mềm ra nhanh chóng. Thứ hai, nước ấm giúp tiêu diệt bớt các bào tử nấm bệnh, vi khuẩn bám bên ngoài vỏ hạt, giúp mầm non sau này không bị thối nhũng. Sai lầm số 6. Ép hạt nảy mầm sai nhiệt độ. Mỗi loại hạt giống đều có một công thức nhiệt độ riêng để kích hoạt các enzyme xúc tác quá trình nảy mầm. Sự thật là chúng ta không thể bắt thiên nhiên làm theo ý mình. Có một sai lầm rất phổ biến là nhiều bạn ở miền Bắc hoặc miền Trung giữa cái nắng nóng hầm hập 40 độ của tháng 6, tháng 7 lại đi mua hạt xà lách, rau mùi hay cần tây ra gieo ngoài ban công. Bạn nên biết, nhiệt độ đất trong các thùng xốp hấp thụ ánh nắng mặt trời vào buổi trưa có thể vọt lên trên 50 độ C. Ở nhiệt độ đó, mọi enzyme nảy mầm đều bị phân hủy. Hạt giống của bạn bị luộc chín ngay trong lòng đất. Ngược lại, có những loại hạt của mùa lạnh trưởng thành và rơi xuống đất vào mùa thu. Chúng mang cơ chế phải trải qua một mùa đông giá rét thì sang xuân mới nảy mầm. Để trồng những loại cây này, đôi khi bạn phải gói hạt vào khăn ẩm, cho vào hộp kín, rồi để trong ngăn mát tủ lạnh 1 đến 2 tuần. Thủ thuật này nhằm đánh lừa hạt giống rằng mùa đông đã qua, mùa xuân đã tới, hãy nảy mầm đi. Sai lầm số 7. Sai lệch ánh sáng và không che chắn. Gieo hạt xong, có nên phơi nắng không? Câu trả lời là tùy thuộc vào loại hạt và thời tiết. Hạt giống được chia làm 3 loại: hạt ưa sáng, hạt ưa tối và hạt trung tính. Những hạt ưa tối như hạt hành, hẹ, cà chua, dưa leo đòi hỏi bóng râm để nảy mầm. Nếu có ánh sáng chói, quá trình nảy mầm sẽ bị ức chế. Ngược lại, hạt ưa sáng như xà lách, tía tô, cần tây lại cần một chút ánh sáng mờ xuyên qua lớp đất mỏng để được kích hoạt. Tuy nhiên, đối mặt với khí hậu nhiệt đới nắng gắt ở Việt Nam, việc che chắn bề mặt luống đất là quy tắc sống còn. Sau khi gieo hạt vào mùa hè, bạn bắt buộc phải phủ lên mặt đất một lớp rơm rạ mỏng
hoặc che lưới lan đen phía trên ít nhất 3 ngày đầu tiên. Việc này giúp giữ ẩm cho lớp đất mặt không bị bốc hơi khô rang, đồng thời ổn định nhiệt độ không bị tăng vọt. Đến khi thấy mầm xanh đồng loạt nhú lên, bạn mới từ từ dỡ lưới che ra để cây đón nắng sáng quang hợp. Và đừng quên, khi những mầm non mọng nước vừa nhú lên, chúng chính là miếng mồi ngon nhất cho ốc sên, chuột và chim chóc. Nếu không che chắn kỹ bằng lưới hoặc rắc vỏ trứng đập dập quanh gốc, bạn có thể mất trắng cả luống rau chỉ sau một đêm. Sai lầm số 8, hạt đã quá hạn sử dụng hoặc bảo quản sai cách. Hạt giống không phải là sỏi đá, chúng là những sinh mệnh đang thở rác khẽ và dĩ nhiên chúng có tuổi thọ. Đa số các loại hạt rau ăn lá thông thường chỉ duy trì sức sống mạnh mẽ nhất trong khoảng 1 đến 2 năm. Đặc biệt với các loại rau gia vị như hành, hẹ, ngò rí, nếu để sang năm thứ 2, tỷ lệ nảy mầm gần như sụt giảm về không. Riêng nhóm dưa, bầu bí, cà chua có lớp vỏ dày hơn thì có thể giữ được từ 3 đến 4 năm. Sai lầm lớn nhất của người trồng cây tại nhà là mua một gói hạt to, dùng một nửa, sau đó vo viên lại, rồi vứt lăn lóc ngoài ban công, trên nóc tủ lạnh hoặc những nơi ẩm nóng. Nhiệt độ và độ ẩm không khí sẽ trực tiếp giết chết phôi hạt bên trong chỉ sau vài tháng. Nếu dùng không hết hạt, bạn bắt buộc phải bọc kín trong túi zip, bỏ thêm gói hút ẩm và cất vào ngăn mát tủ lạnh để đưa chúng vào trạng thái ngủ đông an toàn nhất. Sai lầm số 9, hạt giống chưa đủ độ già từ nhà sản xuất. Đây là sai lầm duy nhất không thuộc về kỹ thuật của bạn mà nằm ở nguồn gốc hạt. Độ nảy mầm của hạt phụ thuộc hoàn toàn vào độ chín, độ già lúc được thu hoạch. Nhiều bạn có thói quen tự để giống củ quả ở nhà, thấy trái mướp hay quả dưa vừa ngã vàng một chút, đã vội vàng hái xuống phơi khô lấy hạt. Những hạt non này có tỷ lệ phôi cực kỳ yếu ớt. Dù bạn gieo chúng đúng mọi quy trình, chúng cũng sẽ thối dưới đất hoặc mọc lên eo uột rồi tự héo rũ. Nếu bạn mua hạt ở cửa hàng nông nghiệp, hãy chọn những thương hiệu uy tín. Gói hạt phải còn phồng, sờ vào thấy hạt bên trong mẩy và chắc. Hạt giống là khởi nguồn của mọi sự sống trong khu vườn. Đừng tiếc tiền đầu tư cho những gói giống chất lượng nhất. Làm nông nghiệp hay đơn giản là trồng một chậu rau trên sân thượng chưa bao giờ là một trò chơi của sự may rủi. Việc một hạt giống nứt vỏ nảy mầm là kết tinh của sự thấu hiểu về đất, về nước, về không khí và đặc biệt là sự kiên nhẫn của người làm vườn. Bạn đã vướng phải bao nhiêu lỗi trong số 9 sai lầm mà chúng ta vừa đếm ngược? Đừng buồn hay nản lòng. Mọi chuyên gia làm vườn đều từng làm mắc phải các sai lầm đó, bởi vì mỗi một luống hạt hỏng, mỗi một mầm cây héo úa đều là một bài học đắt giá, giúp hệ sinh thái trong khu vườn của bạn sau này xanh tốt và vững chãi hơn. Nếu bạn thấy những phân tích khoa học nhưng thực chiến vừa rồi thực sự giúp ích cho quá trình trồng trọt của mình, hãy nhấn nút đăng ký kênh cho cô Ba để chúng ta tiếp tục đồng hành cùng nhau trong những video kỹ thuật làm vườn bền vững tiếp theo nhé. Đừng quên để lại bình luận bên dưới cho cô Ba biết loại hạt nào đang khiến bạn đau đầu và gieo mãi không lên nhé. Chúc các bạn có một khu vườn rực rỡ và hẹn gặp lại ở video lần sau.